Chào mừng đến với bản đồ chênh lệch về sức khỏe môi trường, hay còn gọi là bản đồ ESD. Trong video này, chúng tôi sẽ giải thích cách cài đặt mặc định của bản đồ ESD, hướng dẫn cách sử dụng bản đồ, thảo luận về các lớp phủ và minh họa nhanh về cách sử dụng bản đồ ESD. Để biết thêm thông tin về cách bản đồ ESD được phát triển, vui lòng truy cập doh.wa.gov/ESDmap. Khi mở bản đồ ESD, quý vị sẽ thấy một màn hình giới thiệu ngắn gọn với thông tin về cách sử dụng bản đồ ESD. Quý vị có thể di chuột qua các số màu vàng để xem thêm thông tin về cách sử dụng các phần khác nhau của bản đồ. Nhấp vào nút OK để đóng màn hình giới thiệu và truy cập toàn bộ bản đồ. Chế độ xem mặc định hiển thị thứ hạng tổng thể về sự chênh lệch sức khỏe môi trường cho từng cộng đồng hoặc khu vực điều tra dân số. Các thứ hạng này được tính toán bằng cách kết hợp 25 chủ đề hoặc chỉ số khác nhau. Các dữ liệu này bao gồm dữ liệu về ô nhiễm, các yếu tố kinh tế xã hội và dữ liệu về sức khỏe. Các thứ hạng dao động từ 1 đến 10, trong đó 10 đại diện cho các cộng đồng chịu ảnh hưởng nhiều nhất bởi sự bất bình đẳng về sức khỏe môi trường và một đại diện cho khu vực ít bị ảnh hưởng nhất. Chế độ xem bản đồ mặc định còn hiển thị các khu vực điều tra dân số có chứa đất đai của các bộ lạc. Các khu vực điều tra dân số của bộ lạc là ưu tiên hàng đầu để đầu tư nhằm giải quyết sự bất bình đẳng về môi trường. Vì bản đồ tính trung bình dữ liệu trên các khu vực điều tra dân số, nên thứ hạng này có thể không phản ánh trải nghiệm cá nhân của quý vị. Mọi người đều nên sử dụng bản đồ này, từ các thành viên cộng đồng đến các cơ quan tiểu bang, để sử dụng thêm thông tin như báo cáo từ cộng đồng và bộ lạc, việc thu thập kiến thức địa phương hoặc tiểu bang. Có 4 chức năng chính mà quý vị cần biết để sử dụng bản đồ. Đầu tiên, thanh bên ở phía bên trái màn hình có thêm thông tin về cách sử dụng bản đồ ESD và liên kết đến các nguồn lực hữu ích. Trong số các nguồn lực hữu ích này, có tùy chọn tải xuống bộ dữ liệu trên cổng dữ liệu không gian địa lý mở của Washington và liên kết đến báo cáo bản đồ ESD đầy đủ. Quý vị có thể thu gọn thanh bên bằng mũi tên màu xanh. Thứ hai, quý vị có thể sử dụng các nút ở phía trên bên phải màn hình để xem chú giải, tìm kiếm địa chỉ, thêm dữ liệu hoặc thay đổi cách hiển thị bản đồ. Thứ ba, các menu màu xanh đậm ở phía bên trái màn hình cho phép quý vị chuyển đổi giữa các lớp dữ liệu. Cuối cùng, quý vị có thể nhấp vào một khu vực điều tra dân số để xem thêm thông tin về địa điểm cụ thể đó. Chúng tôi sẽ trình bày chi tiết hơn về cách sử dụng các tính năng này. Hãy mở chủ đề về phơi nhiễm môi trường bằng cách nhấp vào thanh màu xanh lam và xem xét một trong các chỉ số trong chủ đề này. Đó là phơi nhiễm thuốc trừ sâu. Bản đồ chúng ta đang xem hiện hiển thị mức xếp hạng phơi nhiễm thuốc trừ sâu cho từng khu vực điều tra dân số. Bản đồ này cho thấy xu hướng tiếp xúc với thuốc trừ sâu cao hơn ở các khu vực nông thôn, đặc biệt là Đông Nam Washington. Hãy cùng phóng to khu trung tâm thành phố Yakima. Tôi đang phóng to bằng cách sử dụng con lăn chuột. Quý vị cũng có thể tìm kiếm địa điểm bằng cách nhập mã bưu chính, tên thành phố hoặc số khu vực điều tra dân số vào chức năng tìm kiếm ở phía trên bên phải màn hình. Khi tôi nhấp chuột vào một khu vực, sẽ có cửa sổ bật lên xuất hiện trên màn hình. Phía trên cùng là phần mô tả ngắn gọn về chỉ số quý vị đã chọn. Khi cuộn xuống, quý vị có thể xem thêm thông tin về khu vực điều tra dân số này. Khu vực điều tra dân số này có xếp hạng ESD tổng thể là 10, cho thấy đây là một trong những cộng đồng chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi các chênh lệch về sức khỏe môi trường. Điều đó là do khu vực này có thứ hạng cao về các yếu tố ô nhiễm và dân số được sử dụng để tính toán thứ hạng ESD tổng thể. Ví dụ, khu vực này đứng đầu về mức độ tiếp xúc với khói cháy rừng, nguy cơ nhiễm chì từ nhà ở, tỷ lệ dân số sống trong nghèo đói và tỷ lệ tử vong do bệnh tim mạch. Nếu quý vị nhấp vào tên của bất kỳ chỉ số nào trong số này, một tab mới sẽ mở ra và dẫn quý vị đến ghi chú dữ liệu cho chỉ số đó. Đây là trang cung cấp thêm thông tin về tầm quan trọng của chỉ số này và cách tính toán, cũng như các liên kết để tải xuống dữ liệu ở nhiều định dạng khác nhau.
Ở phần dưới cùng của cửa sổ bật lên này, quý vị có thể thấy các biểu đồ thể hiện dân số theo độ tuổi và chủng tộc. Bản đồ EHD cũng có các lớp dữ liệu tùy chọn, được gọi là lớp phủ, có thể được thêm vào bản đồ để cung cấp thêm ngữ cảnh và thông tin trực quan. Các lớp này không ảnh hưởng đến thứ hạng tổng thể về sự bất bình đẳng trong sức khỏe môi trường của một cộng đồng. Quý vị có thể bật hoặc tắt các lớp tùy chọn này bằng cách nhấp vào ô đánh dấu bên cạnh tên lớp phủ. Quá trình này có thể mất vài giây. Khi tôi nhấp vào dữ liệu lớp phủ trên bản đồ, sẽ có cửa sổ bật lên xuất hiện trên màn hình. Cửa sổ này cho quý vị thấy mô tả ngắn gọn về lớp phủ và liên kết đến nguồn dữ liệu gốc. Quý vị có thể tải xuống dữ liệu cho lớp phủ bằng cách nhấp vào 3 dấu chấm màu xám bên cạnh tên lớp phủ và nhấp vào nút xuất. Một số lớp phủ như các khu vực điều tra dân số của bộ lạc bao phủ toàn bộ khu vực điều tra dân số. Điều này nghĩa là quý vị không thể nhấp vào khu vực điều tra dân số để xem cửa sổ bật lên chính mà chúng ta đã thảo luận trong phần cuối của video này. Để xem toàn bộ cửa sổ bật lên, quý vị có thể tắt lớp phủ khi nhấp vào ô đánh dấu màu xanh lam hoặc sử dụng các mũi tên ở phía dưới bên trái cửa sổ bật lên để điều hướng đến thông tin chi tiết hơn về lớp đang hoạt động. Hiện tại là nồng độ thuốc trừ sâu. Cảm ơn quý vị đã tìm hiểu về bản đồ EHD. Hy vọng đây sẽ là một công cụ hữu ích để phục vụ cộng đồng tốt hơn. Tìm hiểu thêm về quá trình phát triển bản đồ EHD tại dos.wa.gov/EHDmap.